Chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Poker của mình. Trong video của ngày hôm nay, mình sẽ mang lại cho các bạn các trận đánh Go Battle League từ cuộc hội giải Summer Cup Relic Edition 1500 CB. Với MVP team của mình đó chính là Vigoroth Elite. Ở backline sẽ là sự tiếp sức của Chalison và đặc biệt đó chính là Acrobatic Jumpluff. Mình cho rằng Jumpluff là một Pokemon mà không nhiều người sẽ sử dụng và thậm chí là nghĩ đến sẽ xuất hiện trong giải lần này. Tuy nhiên Pokemon này là một Pokemon có độ trâu bò cực kỳ khủng và kèm theo đó là một bộ move tương đối là ngon. Với Fast Move xạ cực nhanh là Fairy Wing, Sharp Move đó chính là Energy Ball, dùng để tấn công one shot rất nhiều Pokemon hệ nước và đất như là Whiscash, Quagsire và thậm chí là Feraligatr, những Pokemon hệ nước xuất hiện tương đối nhiều trong giải đấu lần này. Cùng với đó là Acrobatics, một mua hệ bay cực kỳ mạnh dùng để đánh lên một số Pokemon hệ cỏ như là Superior, Venusaur. Kèm theo đó là có thể đánh neutral lên trên rất nhiều Pokemon, thậm chí là các hệ khác như là Toxapex, Tentacruel. Và trong những kèo đấu với những Pokemon hệ độc này thì chiêu Acrobatics này cũng sẽ là một move cực kỳ hữu dụng, bởi vì với Fast Move Fairy Wing sạc cực kỳ nhanh thì Acrobatics sẽ là một vũ khí lợi hại để chúng ta có thể one shot hoặc là two shot những Pokemon cực mạnh meta mới ở trong giải lần này. Về Vigoroth thì mình vẫn đi bộ move đó chính là Body Slam và Rock Slide. Jellicent sẽ đi Surf và Shadow Ball. Mình đánh giá team này thì đây sẽ là một team tương đối là cân bằng và dễ sử dụng cho những bạn đã chơi và có kinh nghiệm nhiều ở các giải cúp 1500. Tuy nhiên với những người mà chúng ta vẫn còn đang chơi bập bẹ thì mình vẫn khuyên rằng đi Vigoroth League sẽ là một lựa chọn tương đối là dễ chịu, bởi vì không có quá nhiều hard counter cho Vigoroth ở trong giải này, đâu đó chỉ đó là Poliwrath hoặc là Toxapex mà thôi. Cụ thể các trận đánh review của chúng ta trong video ngày hôm nay sẽ có những điểm gì hấp dẫn, và mời các bạn đi vào nội dung chính ngày hôm nay nào. Ở trận đấu đầu tiên chúng ta có Vigoroth Elite đối đầu với Quagsire. Ok, một league tương đối là cân bằng, nó sẽ phụ thuộc vào việc chúng ta shield hay là đối phương sẽ chọn shield, và để quyết định đa số đầu tiên và shield được đòn Mud Bomb. Mục đích của chúng ta trong matchup này đó chính là sẽ shield được đòn Stoat, tuy nhiên đối phương đã thả ngay lập tức nên mình chắc chắn rằng đó chỉ là Mud Bomb. Mình quyết định overfarm thêm một tí và thả đòn Body Slam đầu tiên. Body Slam đã đi trúng đích và khiến cho HP của Quagsire còn rất sâu. Mình quyết định xem đi đối phương ở đòn Mud Bomb tiếp theo, tuy nhiên đối phương đã chơi tốt thì quyết định cash đòn Body Slam này lên trên Vigoroth. Sau khi đòn Body Slam đi trúng đích thì Chalison sẽ chỉ việc tung ra hai đòn sub là sẽ KO được Vigoroth, và với việc Vigoroth đi mua Fast Move là counter và chặt mua Rock Slide thì sẽ rất khó để Pokemon này có thể giành được lợi thế so với Chalison trong kèo đấu tay đôi. Chalison tung ra đòn sub đầu tiên và đòn sub đã đi trúng đích. Tiếp tục là một đòn sub thứ hai đến từ phía Chalison và sub đã dễ dàng KO được Vigoroth. Quagsire của đối phương quay trở lại và mình đã ngay lập tức thả đòn sub thứ ba ngay khi vừa xả xong đòn này, và đòn sub đã dễ dàng lấy được siêu đầu tiên của đối thủ. Đây rất có thể là Stoat, tuy nhiên mình không cho rằng Stoat có thể KO được Chalison trong theo rank này. Chalison vẫn còn tương đối là khỏe và Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Mantine. Mantine, một Pokemon hệ nước bay cũng tương đối là trâu. Đây sẽ không phải là một matchup dễ dàng cho cả Mantine hay là Vigoroth, bởi vì Vigoroth của mình chỉ còn tương đối là ít HP nên mình bắt buộc phải siêu đòn Aerial Ace để bảo vệ cho Pokemon này tương đối là khỏe mạnh. Và sau đó mình đã ngay lập tức sạc và tung đòn Body Slam. Mình không tung đòn Rock Slide ngay lập tức bởi vì Rock Slide cũng không thể KO Mantine được, và với việc mình tung đòn Body Slam thì đối phương sẽ quyết định farm thêm một tí, và điều này sẽ tạo cơ hội cho Vigoroth của mình tung thêm một đòn Body Slam để đi trúng đích, vì mình cho rằng trước đó đối phương đã lost count energy của mình. Aerial Ace đến từ Mantine đã hạ gục được Vigoroth, tuy nhiên trong lớp của mình vẫn còn rất khỏe, và thậm chí nếu Mantine thả Ice Beam ngay từ tình huống này thì vẫn không đủ để KO được Pokemon này. Đây chỉ là Aerial Ace, trong lớp hoàn toàn có thể tank được hai đòn Aerial Ace nhẹ nhàng mà không còn phải quá lo lắng việc sẽ bị KO. Quagsire quay trở lại
và chỉ một đòn Energy Ball đánh trực tiếp lên trên court side là chúng ta sẽ giành được chiến thắng trong trận đấu đầu tiên. Very good game. Trận đấu thứ hai chúng ta có một clip cũng tương đối là cân bằng, đó chính là Manchai đối đầu với Vigoroth. Manchai quyết định thả chọc môn trước và đó chỉ là Aerial Ace. Mình quyết định overfarm thêm một tiếp và quyết định thả đòn Rock Slide ngay trong đòn chọc môn đầu tiên. Rock Slide đến từ phía Vigoroth đã đi trúng đích và đưa Manchai vào trong Hell Rain, một đòn Body Slam sẽ đe dọa được đến việc chúng ta có thể thắng league. Body Slam đã lấy được shield đầu tiên của Manchai. Nếu như đây là đòn Aerial Ace thì Vigoroth của mình có lẽ vẫn sẽ còn sống sót. Tuy nhiên Vigoroth vẫn không thể sạc được thêm một đòn Body Slam để có thể đe dọa được Manchai, và mình đã phải quyết định tung ra Charlison. Charlison hoàn toàn có thể tranh được 3 đòn Aerial Ace một cách nhẹ nhàng, và mình hoàn toàn đã hex farm down được Manchai. Có lẽ như đối phương đã quyết định thả Alignment, do đó họ đã không thả Aerial Ace một cách đúng lúc. Điều này đã khiến cho đối phương mất một năng lượng vừa đủ cho đòn Aerial Ace tương đối là đáng tiếc. Pokemon thứ hai của đối phương chỉ là Vigoroth, và có lẽ backline của đối phương sẽ là một Pokemon hệ lửa tương đối là yếu với Charlison, hoặc là một Pokemon nào đó tương đối yếu với Charlison như Trevenant chẳng hạn, cũng có thể là The CDY. Mình quyết định spam 3 đòn sub liên tiếp để hạ gục được Vigoroth, và Vigoroth đã bị hạ gục một cách dễ dàng. Tuy nhiên ở backline đối phương lại có court side, mình quyết định tung ra Trumplup. Trumplup trong kèo đấu đang có lượng siêu cân bằng thì hoàn toàn chiếm thế áp đảo so với court side, dù rằng Pokemon court side của đối phương có thể đi đòn Stolet. Một Shadow Stolet vẫn không đủ để KO Trumplup ở trong trận full HP, chỉ đâu đó lấy được khoảng 70% HP, kêu đến 70% HP của Trumplup, và đó là lý do đối phương bắt buộc phải bỏ cuộc. Very good game. Chuyển sang trận đấu thứ ba, chúng ta có Vigoroth một lần nữa đối đầu với Parkside. Lần này đối phương đã quyết định chọn thả trọng First Move thứ 7, và đó chỉ là Aqua Tail. Pokemon thứ hai của đối phương đó chính là Manchai. Có vẻ như đối phương đã quyết định swap sang Manchai để có thể catch được đòn Body Slam của mình. Và sau khi tung đòn Body Slam trúng đích, Vigoroth đã quyết định tung thêm một đòn Rock Slide. Rock Slide đã lấy được shield từ Manchai, và mình cũng ngay lập tức swap sang Charlison để có thể hy vọng catch được Ice Beam hoặc là Water Balls, nhưng đó chỉ là Aerial Ace. Với việc Manchai của đối phương chỉ còn lại khoảng 50% HP thì một đòn Shadow Ball kèm theo vài move hex nữa là sẽ đủ để Charlison KO được Pokemon Manchai của đối phương. Đòn Shadow Ball đến từ Charlison đã đi trúng đích, và đối phương quyết định tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Pidgeot. Mình quyết định thả trên Alignment bởi vì đối phương đã tốn một trên khi quyết định swap sang Pidgeot, và Charlison của mình vẫn không thể kịp thời sạc đủ thêm một move sub thứ hai. Mình tung ra Vigoroth và quyết định no shield ở đoạn đầu tiên, và đó chỉ là đòn Feather Dance. Sau đó mình quyết định shield bay đối phương với đòn Body Slam. Body Slam vẫn đi trúng đích, không lấy được shield cuối cùng của Pidgeot, và sau đó mình quyết định tiếp tục thả thêm một đòn Body Slam thứ hai ngay lập tức. Body Slam đã lấy được shield cuối cùng của Pidgeot. Mình lập tức swap sang Trumplup, và trong tình huống này mình bắt buộc phải call shield bay của đối phương, và đã call rất chính xác đòn Feather Dance. Đối phương quyết định swap sang Manchai để catch đòn Energy Ball, tuy nhiên họ đã không thành công, và khi Pidgeot quay trở lại thì một đòn Energy Ball là đủ để KO Pokemon này. Parkside chỉ còn lại khoảng 65% HP, và đó là lý do một đòn Energy Ball sẽ đủ thừa sức để KO Pokemon này của đối phương. Và Parkside đã ngay lập tức đầu hàng ra được rút game. Chuyển sang trận đấu tiếp theo, chúng ta có Ferrothorn Elite một Woodlick. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Poliwrath. Poliwrath là một Pokemon counter tương đối là mạnh ở giải lần này, bởi vì có tương đối rất nhiều Vigoroth xuất hiện ở trong Summer Cup, và trong kèo đấu Mirror thì Poliwrath sẽ có lợi thế hơn nếu như các bạn đi mua Dynamic Punch. Đây cũng là một môn mà các trainer cũng sẽ lựa chọn sử dụng thường xuyên trong giải Summer Cup lần này.
Trở lại với trận đấu thì chúng ta đã có một hard counter hoàn toàn so với Poliwrath, đó chính là Jellicent. Poliwrath bắt buộc phải tung đến 3 đòn score hoặc là 2 đòn score đi trúng đích, kèm theo đó là một đòn Icy Wing để có thể hạ gục được Jellicent. Mình quyết định không giữ switch mà quyết định để cho Jellicent hy sinh và quyết định tung lên Jump Bluff. Với việc Jump Bluff xuất trận thì các đòn Acrobatics sẽ là vô cùng mạnh mẽ để có thể hạ gục được Ferrothorn trong vòng vàng nốt nhạc. Đòn Acrobatics đầu tiên đã đi trúng đích và lấy được khoảng 45% HP của Ferrothorn. Bộ Pokemon hệ cỏ thế cũng rất trâu. Có vẻ như bộ move của Ferrothorn bên phía đối thủ đó sẽ là Power Whip và Mirror Shot, do đó mình không còn phải lo lắng về việc siêu các sạc buồn. Mirror Shot thứ hai vẫn chưa thể giảm được sức tấn công từ phía Jump Bluff và mình đã đạt được thêm một move Acrobatics. Acrobatics thứ hai đã lấy được shield từ phía Ferrothorn. Đây lại là Mirror Shot. Lại tiếp tục là một đòn Mirror Shot nữa đến từ Ferrothorn và phải mất đến 4 đòn Mirror Shot để có thể giảm sự tấn công từ Jump Bluff. Chúng ta sẽ không biết được Pokemon cuối cùng của đối phương là gì bởi vì họ đã đầu hàng. Tiếp theo chúng ta có một hard counter đối với team này, đó chính là Toxapex. Với việc Toxapex đi lead thì ở backline sẽ có thể là rất nhiều Pokemon khác nhau: Trevenant, Quagsire, Mantine hoặc cũng có thể là Charjabug. Rất khó để đoán được Pokemon backline của đối phương. Và ở trong tình huống này đối phương đã có Trevenant, mình đã quyết định siêu bày đối phương đầu tiên với đòn sếp và mình đã không thành công. Đòn sếp thứ hai đến từ Jellicent đã lấy được siêu đầu tiên từ Trevenant, và trong tình huống này thì mình bắt buộc phải cố gắng giữ được switch bằng mọi giá. Mình tung thêm một move Hex và sau đó thả ngay lập tức đòn Surf. Surf trong tình huống này đã dễ dàng KO được Jellicent và có lẽ như Toxapex sẽ chọn quay trở lại, và sau khi tung một vài Fast Move thì Toxapex đã ngay lập tức thả Sharp Move. Đây chính là Slugwave và Slugwave đã dễ dàng KO Jellicent chỉ còn quá HP. Vigoroth quay trở lại và với việc đối phương vẫn còn đón một siêu thì đây sẽ là một matchup vô cùng khó cho cả Vigoroth lẫn Jump Bluff. Slugwave đã đi trúng đích và Vigoroth của mình vẫn còn sống sót với rất ít HP, chỉ kịp tung thêm một đòn Body Slam. Và trong tình huống này có lẽ Jump Bluff của mình vẫn không có quá nhiều cửa chơi, và đặc biệt khi Pokemon cuối cùng của đối phương lại là Vigoroth. Có lẽ chỉ cần 2 move Rock Slide để có thể đưa Jump Bluff vào trong Hellrain, mà Toxapex chỉ cần tung 1 đến 2 Fast Move Motion Charge đó là có thể KO được. Energy Ball thứ hai dễ dàng KO được Vigoroth. Tuy nhiên Toxapex của đối phương vẫn còn quá khỏe, và một đòn Slugwave kèm theo đó là 20 Poison Charge và quá đủ để KO được Jump Bluff của mình. Và thì mất game tương đối là đáng tiếc. Những sang đấu tiếp theo chúng ta có một list cũng tương đối là cân bằng, đó là Superior. Mình đã chọn thả Body Slam trước khi đối thủ thả đòn Sharp Move và Body Slam đã đi trúng đích. Vigoroth bắt buộc phải tung thêm một đòn Body Slam trúng đích nữa để có thể hạ gục được Superior. Mình đã siêu chính xác đòn Frenzy Blade đầu tiên và mình quyết định thả đòn Body Slam ở trên CMB. Đối phương đã chơi cực hay khi catch được đòn Body Slam lên trên Skeletor, và với việc Skeletor đang up một siêu, đây sẽ là một matchup vô cùng khó khăn cho Jellicent. Và nếu như mình không lầm, ở backline của đối phương sẽ có một Pokemon hệ lửa khác, có thể là Talonflame hoặc cũng có thể là Typhlosion. Đòn sếp đến từ Jellicent đã dễ dàng KO được Skeletor. Đối thủ hiện tại đã up trước 2 shield và Superior đã có sẵn một đòn Frenzy Blade. Frenzy Blade dễ dàng KO. Không, như vậy là vẫn chưa thể KO được Jellicent. Jellicent của mình vẫn còn sống sót, nhưng trong tình huống là quá HP, và với việc Pokemon cuối cùng họ không phải là một Pokemon hệ lửa, tình hình càng tồi tệ hơn thì đó chính là Toxapex. Toxapex hoàn toàn có thể đánh bại cả Vigoroth lẫn Jump Bluff của mình. Trong điều kiện này thậm chí họ không cần phải sử dụng đến 2 shield để có thể hạ gục cả hai Pokemon này cùng một lúc.
Sau khi hai đòn Body Slam đi trúng đích, mình đã quyết định swap sang Jump Up và catch được chính xác đòn Pride đầu tiên từ phía Tosabeck. Tuy nhiên thì Jump Up bắt buộc phải tung được đến 2 đòn Energy Ball và Vilroth bắt buộc cũng phải tung được một đòn Body Slam trúng đích nữa thì mới có thể hy vọng được lật ngược được cái tờ. Đòn Slopeway đã khiến cho Jump Up vào trong hero mà bị farm ra một cách dễ dàng và sau đó Vilroth xung trận. Đây chỉ có thể là không, như vậy đó chính là Slopeway và Slopeway dễ dàng KO được Vilroth của mình. Để sang game đấu tiếp theo, chúng ta có Stunfisk Unova Delete. Một matchup cũng tương đối là cân bằng. Mình cho rằng Stunfisk Unova sẽ có lợi thế hơn một tí so với Vilroth bởi vì các move của Pokemon này đều có stab damage, trong khi đòn Fast Move counter của Vilroth không có stab. Mình quyết định thả Transemi và đòn Body Slam đã đi trúng đích. Trong power rank này, Vilroth muốn thắng được league thì bắt buộc phải shield một sạc move nào đó của Stunfisk. Một lần nữa mình đã quyết định thả move Body Slam để CMB của đối phương, và Body Slam đã khiến cho Stunfisk vội trong power rank mà mình hoàn toàn có thể shield và farm sao Pokemon này. Nhưng ngay lập tức đối phương đã nhận ra điều này và đối phương đã swap sang Vilroth để đấu kèo Mirror, và đòn Body Slam bên phía Vilroth của mình đã đi trúng đích. Mình ngay lập tức swap sang Charlison. Với việc Vilroth của đối phương đã quyết định sang một đòn Body Slam thì Charlison sẽ dễ thở hơn rất nhiều khi chỉ việc tung ra 2 đòn sub trúng đích là có thể hạ gục được Vilroth. Trong điều kiện Vilroth của đối phương không sử dụng siêu, đòn sub đầu tiên đã đi trúng đích và tiếp tục vào một đòn sub nữa đến từ Charlison trước khi Vilroth của đối phương kịp thời xả thêm được một move Rock Slide. Sub đã KO dễ dàng được Vilroth của đối phương. Pokemon cuối cùng của đối phương chính là Girafarig. Girafarig là một Pokemon tương đối là spicy trong giải lần này. Tuy nhiên, để sử dụng được Pokemon này thì chúng ta cũng cần phải tương đối là cứng tay, bởi vì đây là một Pokemon tương đối giấy và có sức tấn công rất cao. Girafarig quyết định thả sạc move ngay lập tức, và đó chỉ là Psychic Fang. Trong lớp hoàn toàn có thể tranh được 2 đòn Psychic Fang và một vài đòn Confusion. Do đó mình đã quyết định không siêu 2 chặt move đầu tiên, và mình còn phải chơi cực kỳ thận trọng để tránh trường hợp đối phương catch được một trong các chặt move của Jump Up lên trên của Universe Stunfisk đã gần hết HP. Và quyết định đao siêu để chặn đòn Psychic Fang thứ 3, và đúng như mình dự đoán đối phương đã quay trở lại với Stunfisk và mình đã hoàn toàn phải farm sao được Stunfisk của đối phương, và quyết định thả mua Acrobatics để hạ gục được Girafarig của đối thủ. Chuyển sang game đấu tiếp theo, chúng ta có một Halic, đó chính là Trevenant. Trevenant vật lẫn Vilroth sẽ là một matchup tương đối là khá cân bằng. Tuy nhiên Trevenant sẽ có lợi thế hơn bởi vì Pokemon này dễ dàng outpace Vilroth bởi các đòn chặt move Sick Bomb. Và với việc Sick Bomb đã được buff trong mùa giải lần này thì Trevenant chỉ cần 2 đòn này là đủ sức để hạ gục được Vilroth. Đối phương đã quyết định chơi thận trọng khi họ đã siêu đòn Rock Slide đầu tiên từ Vilroth của mình, và một đòn Sick Bomb để cho CMB đã giúp Trevenant nhận được lợi thế league. Mình quyết định tung ra Jump Up để đối đầu với Trevenant và trong tình huống này mình phải siêu được chính xác đòn Shadow Ball mà nó thành công. Pokemon thứ hai của đối phương là Tosabeck. Nếu như các bạn thấy Trevenant Relix và Tosabeck ở vị trí xe swap thì ở backline rất có thể sẽ là Tentacruel, cũng là một Pokemon hệ độc nước khác giống như là Tosabeck. Các Pokemon mang hệ Poison và Water trong giải đấu lần này tương đối là phổ biến, có thể kể đến những cái tên như là Tosabeck hoặc Tentacruel. Và Tosabeck là một Pokemon cực kỳ trâu bò. Các bạn thấy đó, mặc dù Charlison có lợi thế hơn rất nhiều về hệ, tuy nhiên Tosabeck dễ dàng sang được 2 đòn Shadow Ball kèm theo đó là rất nhiều move haste và vẫn còn sống sót. Đối phương nó ngay lập tức swap sang Trevenant. Mình đã bị overtap một tí và đòn Shadow Ball mặc dù đã đi trúng đích nhưng có vẻ như vẫn không hiệu quả lắm, bởi vì ở backline của đối phương vẫn còn đó Tentacruel đúng như mình dự đoán. Đòn Energy Ball đầu tiên đã đi trúng đích, tuy nhiên mình đã không giảm được sức phòng thủ của Pokemon này, và do đó mình bắt buộc phải tung được 2 đòn Acrobatics, đồng thời hy vọng rằng
đòn score đến từ phía trên Sankuro sẽ không debuff được sức tấn công của Jumpluff. Mình đã không may mắn được như vậy. Score đã debuff được sức tấn công từ Jumpluff, điều này tạo điều kiện cho Sankuro dễ dàng đạt thêm được một move khác và hạ gục được Jumpluff một cách dễ dàng. Đòn score thứ hai kèm theo đó là một poison charge để hạ gục được Jumpluff. Mình đã quyết định đầu hàng trong game đấu đó và chuyển sang game đấu tiếp theo. Chúng ta lại có một cốt league, đó chính là Emporium. Ngay lập tức đối phương đã swap sang Trevenant. Mình đã quyết định sau khi tung một vài fast move nữa đã sang Jumpluff, và Jumpluff hoàn toàn có thể giành được lợi thế trong kèo đấu này với Trevenant, bởi vì chúng ta sở hữu một Acrobatics cực kỳ mạnh. Acrobatics đã one shot được Trevenant một cách dễ dàng, và khi Emporium quay trở lại, Pokemon này cũng phải bắt buộc hoặc là down một shield và tung 2 đòn Twin Base, hoặc là phải chấp nhận bỏ Switch, bởi vì một đòn Twin Base từ Pokemon này là không thể hạ gục được Jumpluff trong trạng thái HP vẫn còn tương đối là khỏe mạnh như thế này. Tuy nhiên 2 đòn Energy Ball từ Jumpluff lại có thể hạ gục được Emporium một cách dễ dàng. Do đó Pokemon Jumpluff mình cho rằng sẽ tương đối là mạnh trong giải đấu lần này. Các bạn có thể cân nhắc sử dụng Pokemon này trong những ngày tới. Pokemon cuối cùng của đối phương là Decidueye vẫn đang up 2 shield so với Jellicent. Bởi vì mình đã quyết định ra một siêu chọn đòn Frenzy Plan, cho đó mình quyết định tung ra các đòn Surf, và Surf hy vọng rằng sẽ lấy được các siêu còn lại từ Decidueye. Điều đó tạo điều kiện thuận lợi cho Vigoroth, khi việc tung một đòn Rock Slide đi trúng đích là có thể giành được chiến thắng trong game đấu này. Decidueye quyết định tung ra Frenzy Plan để hạ gục được Jellicent, và công việc của Vigoroth là quá đơn giản. Chỉ việc quay trở lại, farm thêm một fast move và thả một đòn Rock Slide là thừa sức hạ gục được Decidueye để về chiến thắng cho mình trong game đấu này. Đó là của game. Game đấu tiếp theo, chúng ta có một Helix, đây có thể gọi là Core Breaker của cả teammate Charjabug. Charjabug là một Pokemon mang hệ bọ và điện. Và việc Pokemon này khi mua Xyzer sẽ là tương đối rắc rối cho cả Vigoroth lẫn Jumpluff của mình. Mình quyết định ở lại với Vigoroth bởi vì Jellicent của mình ở backline cũng tương đối yếu với các đòn Bone Switch và đặc biệt là Moon Distract. Mình đao shield đầu tiên để chặn đòn Xyzer thứ hai, và sau đó tung thêm một đòn Body Slam. Body Slam đã lấy được shield cuối cùng từ phía Charjabug. Ngay lập tức mình đã swap sang Jellicent với hy vọng rằng có thể catch được đòn Xyzer thứ 3. Tuy nhiên mình đã không thành công, và đối phương sau khi đã tích trữ được một Moon Distract ngay lập tức swap sang Lantern. Lantern của đối phương đi mua Waterguns, do đó Jellicent của mình hoàn toàn có thể đao một shield để chặn đòn Thunderbolt, và sau đó là hoàn toàn overfarm thêm một tí, tung thêm đòn Shadow Ball thứ hai để KO Lantern của đối thủ. Shadow Ball dễ dàng KO được Lantern, và khi Charjabug quay trở lại, mình hoàn toàn có thể sạc đổ một moveset để có thể hạ gục được. Nhưng không, đối phương lại tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Ferrothorn. Ferrothorn sẽ gây rất nhiều trở ngại cho Jellicent. Mình đã có một cú cast rất tuyệt vời lên trong Vigoroth, và đồng Power Whip dễ dàng hạ gục được Vigoroth của mình. Sau đó mình tung ra Pokemon cuối cùng, đó chính là Ferrothorn, và trong rank này của Ferrothorn phải đến 2 đòn Flash Cannon kèm theo đó là một đòn Power Whip mới có thể cộng được Pokemon này. Vì Ferrothorn chỉ đi mua Mirror Shot, đây sẽ là một lợi thế không nhỏ cho Jumpluff của mình các tiểu game đấu. Đòn Acrobatics đã dễ dàng KO được Ferrothorn, và khi Charjabug quay trở lại, Pokemon này cần phải có đến 3 Xyzer để có thể hạ gục được Jumpluff. Xyzer đầu tiên đã đi trúng đích, Xyzer thứ hai cũng đi trúng đích, và Jumpluff của chúng ta vẫn còn tương đối khỏe mạnh. Mình quyết định thả một Energy Ball. Đối phương gần như chắc chắn sẽ siêu, và sau khi lấy được siêu cuối cùng của Charjabug thì Jellicent quay trở lại thực hiện một move haste và thả đòn Surf ngay lập tức, thừa sức để KO Charjabug của đối phương và đã làm kèo một cách ngoạn mục trong trận đấu này. Một lần nữa chúng ta lại có Charjabug delete, và lần này đối phương đã ngay lập tức swap sang Vigoroth, và sau khi và tích trữ được một move Body Slam, mình quyết định swap sang Jellicent, thành công catch move Body Slam lên trên
Charleston. Với việc Vigoroth của đối phương đã tung đòn body slam thì hai move rock slide nữa vẫn là không đủ để KO được Charleston. Tuy nhiên Vigoroth của đối phương đã chọn đi move bundles thay vì rock slide, và điều này sẽ tạo lợi thế cho Charleston farm rất nhiều năng lượng để có sẵn ít nhất là một move Shadow Ball tích trữ khi Charleston quay trở lại. Charleston quay trở lại mà quyết định ngay lập tức tung một đòn Shadow Ball. Shadow Ball đã dễ dàng lấy được hơn 50% HP từ Charjabug. Và trước khi Pokemon này kịp sạc một đòn Discharge thì mình đã quyết định thực hiện một moveset nữa để đưa nó vào trong rang, mà một đòn Body Slam đến từ phía Vigoroth là đủ để KO. Body Slam của Vigoroth đã lấy được shield đầu tiên của đối thủ. Đối thủ này lập tức tung ra Pokemon cuối cùng của họ, đó chính là Charleston, và đây sẽ là một miếng mồi ngon cho trong lớp của mình. Đặc biệt là khi Charleston của đối phương chỉ đi mua Bubble thay vì Hex. Bubble trong giải này sẽ có lợi hơn trong những kèo mà chúng ta đối đầu với những Pokemon hệ thường như là Charleston hay đâu đó là trong Space. Tuy nhiên trong những kèo đấu Mirror hay thậm chí là đối đầu với những Pokemon hệ cỏ thì đó sẽ là một tình huống tương đối bất lợi cho Charleston. Công việc còn lại của trong lớp tương đối là đơn giản, đó chính là siêu chính xác đòn Shadow Ball từ Charleston, và sau đó là quyết định thả các chặt move để lấy được shield và KO Pokemon của đối phương, và chúng ta có thể giành được thắng trong trận đấu này một cách đơn giản. Trong lớp quyết định thả đòn Energy Ball, Energy Ball để dễ dàng KO được Charjabug. Charleston chỉ còn có HP và đối thủ đã quyết định phải đầu hàng. Game đấu tiếp theo chúng ta có một Putlick, đó chính là Dun Space. Đối phương đã ngay lập tức swap sang Trevenant. Mình đã quyết định farm đến 6 và thực hiện một cú catch lên Jumpluff, nhưng mình đã không thành công. Và Jumpluff trong tình huống này bắt buộc phải shield chính xác đòn Shadow Ball. Mình đã làm được điều đó, và sau đó mình đã phản công lại với Acrobatics. Acrobatics hoàn toàn có thể one shot Trevenant. Trong tình huống này đối phương đã quyết định shield để có thể giữ cho Trevenant còn khỏe mạnh. Đây chắc chắn là đợt Shadow Ball thứ hai, và Jumpluff như các bạn thấy sang được một Shadow Ball mà vẫn còn rất khỏe mạnh. Chúng ta hoàn toàn có thể outpace đối phương bằng cách shield và tung thêm một đòn Acrobatics nữa để có thể KO được Charleston. Xin lỗi các bạn, KO được Trevenant. Sweet Ball vẫn không đủ để KO, và đối phương đã ngay lập tức swap sang Toxapex để hạ gục được Jumpluff. Mình đã có câu trả lời tuyệt vời cho trong tình huống này. Trong đánh tốt với Toxapex thì Charleston sẽ có lợi thế hơn rất nhiều. Đòn Shadow Ball đầu tiên đã đi trúng đích. Toxapex cần phải mất đến 2 đòn Sludway, kèm theo đó là một đòn Price để hạ gục được Charleston. Charleston thì chỉ việc tung ra 2 đòn Shadow Ball thì có thể đưa Toxapex vào trong hell rank mà Vigoroth có thể farm down một cách dễ dàng. 2 đòn Shadow Ball đã đi trúng đất, và với việc đối phương đã chọn thả Chapmo ngay lập tức thì mình quyết định swap ngược lại sang Vigoroth để hoàn toàn farm down. Đối phương đã chơi tốt khi đoán định được tình huống và swap ngược lại Trevenant để tung một đòn Sweet Bomb. Mình quyết định shield đòn Sweet Bomb và sau đó là overfarm thêm một tí trước khi đối phương có thể sạc thêm được một đòn Sweet Bomb, thì mình đã tung đòn Rock Slide để kết liễu được Trevenant. Và khi Dun Space quay trở lại, công việc của Vigoroth đó chính là tung 2 đòn Body Slam, kèm theo đó là rất nhiều move counter để hạ gục được Dun Space. Body Slam đầu tiên đã đi trúng đích, và tiếp tục là một move Body Slam khác đã đưa Dun Space vào trong hell rank mà chúng ta hoàn toàn có thể counter down Pokemon này một cách dễ dàng. Đối phương có thể đầu hàng đúng như vậy. Các trận đấu Go Battle League của mình trong khổ giải Summer Cup Relic Edition với MVP team là Vigoroth, Charleston và Acrobatics Jumpluff đến đây là kết thúc. Mình hy vọng rằng đây sẽ là một team mà các bạn có thể cân nhắc sử dụng và lựa chọn để chơi trong giải cúp này trong những ngày mà giải đấu vẫn tiếp diễn. Hy vọng rằng các bạn sẽ thích video ngày hôm nay của mình, và nếu như các bạn thích, hy vọng rằng các bạn có thể để lại cho mình một like, một subscribe và một comment. Mình sẽ tiếp tục làm ra những video khác có chất lượng cao hơn nữa để cho các bạn trong thời gian đến. Chào tạm biệt tất cả các bạn.